Cái này chắc được rồi đấy. Em không phải chở gạch nữa đâu, nốt hàng này là được rồi đấy. Sao này thôi, thoải mái nước rồi. Cho một viên nữa là đủ rồi đấy. Chỗ này anh để cái cho nó tràn nước này. Có hợp lý không? Hợp lý ạ. Em nuôi được nhiều cá để cho Dũng Động ăn, đỡ phải mất tiền mua. Không có lấy gạch nữa không? Đủ rồi em ơi, không cần nữa đâu. Nhét vào cái bờ rào với anh. Em cứ biết từ đây nhá. Gạch đấy không? Vâng. Hay lại trở ra ạ? Em xếp bên kia kìa, xếp chỗ cao cao kìa. Ngoan ơi. Dạ. Ngoan ra đồ đông đi đóng con đi. Vâng. Rồi con về còn nấu cơm cho con ăn lại muộn. Đây để anh làm cho. Con đã dỡ cái này ra. Anh vào dỡ đi cho nó khoáng. Với lại nó cũng lỏng, nó sắp sẩm. Đấy, anh sang đi ạ. Anh bảo là để đây không để cắt ra. Cắt đôi cho nó dễ chuyển. Cây này để ở đâu đây? Anh cứ dắt bên kia cho em với ạ.
nữa nhỉ? Không đấy. Này mà hôm nữa thả nước vào là thôi, thả cá anh. Mai em thả nước luôn được không? Được, phải để đến mai mới thả được. Trời nó thở mưa khó chịu. Lúc nắng mưa mà. Tôi để cái hơi xa. Thế là sau này em có tiền, thế em chuyển nhà về gần với đường cái chứ không mỗi lần làm cái gì cứ phải chuyển vật liệu nó xa. Nhưng mà xuống đấy chắc nó lại không quá. Ở trên này thì nó cao hơn. Đây thì nó cao, nó không tự ngập lụt. Nhưng mà đi lại cũng chuyển xa. Anh ở lại ăn cơm với cháu cho nó vui. Này anh giúp đỡ em nhiều vất vả. Hôm nay anh không ăn cơm đâu, thì anh đi đón con về, không ăn chơi với con, tôi không đi về đâu. Không phải nấu cơm anh đâu. Thế anh hộ em cả ngày nữa. Thôi quan trọng gì đâu. Em đi nấu cơm với con là sớm, anh đi đón con một tí là về đâu. Đâu con mẹ đi, mẹ con đi học về rồi. Con đi học về. Con về rồi à? Con đón con à? Về đâu? Nào, Mẹ con đâu? đưa vào nhà đi để bố đi cắt cặp cho nhá. Đi vào nhà đi. Đúng rồi, mang mũ để bác cắt cho nhanh nhanh. Ngồi xe máy à? Thế rồi. Đi nhà. Nào, bác cắt mũ cho nhá. Nào, cậu đi lên đây. Anh đúng không? Không không? Ông mạnh là hết rồi. Thế cái nào? Con lấy hết. Sao lại lấy hết? Cho em chơi cùng đấy chứ. Không. Bố em tôi tùng đâu. Đây, ai có dây chuyền đẹp nhé. Em không có dây chuyền à? Không. Không. Em đi chơi giả mắm đó. Chứ đây, con chơi chỗ này. Cho em một cái này thôi. Không mẹ. Ai xấu tính thế? Thế này, xem tốt. Đấy, này, đấy, cho hết. Cho hết, đây. Em đợi chơi cái này. Nha. Để lại Cả cái này nữa.
Đây cho anh cái này trong bố lấy quả cho con. Đây bố lấy quả cho đậu nhá. Đây, bố... Thôi, em không thèm nữa đâu. Đây, cái này anh cũng có rồi. Cái này anh cũng có rồi. Anh cũng có chưa? Thì cái này cho em đậu nhá. Cái này đeo, bác đeo cho em đậu nhá. Này, Yên để bố đeo đâu? Bố đeo đâu? À, đeo cho đậu nào. Đấy, hai anh em cùng có nhờ. Đâu của anh Dũng đâu? Của anh Dũng đâu mang cho bác xem nào. Của anh Dũng đẹp chứ. Đấy, đây của em đậu đấy. Đây của anh Dũng đây. Đây của anh Dũng đẹp chứ. Đúng rồi, đây thằng đậu xấu. Đúng rồi, đây anh Dũng đẹp. Đẹp không? À, cho vào trong áo à? Đây để bố cho trong áo thôi nhá. À, cho trong... Đúng rồi, em xấu. Được rồi, để đấy con ạ. Đấy, cất đi nha. À, con đi chơi à? Con đi chơi ở đâu? Chạy đúng rồi, chạy đuổi đuổi đuổi.